Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
con tiếp rồi anh sao lại cho nhìn bên đó line này đâu không bài với ra cho đi line này cái gì wah cái gì nó nào rồi cái nó cho mà nó cái ảo là anh sẽ được không cái gì nó phải nó ăn được phải sẽ biết mà cái là quy trình sao mà nó học lên Tâm ra bọn mình phải làm lại. Saya lagi aluran Mbak. Ini laporan lain kita terakhir.
जानु त गएर बस्नुपर्छ अहिले